Sơn cốc u dân 800 dặm ngoài nước ca quê. Chướng khí trong cốc dày đặc quanh năm, hung thú tứ tán. Kẻ khác loài minh tộc bị ngũ đại tiên môn phong ấn tại đây. Đương đầu kẻ địch. Giết! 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 Dân Quan, Trường Sinh là nguồn cơn vận mệnh của ngươi. Đau khổ hôm nay của ngươi đều nhờ ơn hắn. Tại sao ông không giết ta? 100 năm rồi, tại sao ông đối xử với ta như vậy? Dân Quan! Dân Quan! Tình Tuyết, là cô à? Ta nhất định sẽ giúp huynh. Cho ta biết, ta thầm tệ thế, tại sao cô vẫn ở bên ta? Ta... Nói đi. Không biết tại sao ta cứ thấy huynh rất quen thuộc. Dân Quan, ta không muốn thấy huynh chịu khổ nữa. Chỉ cần ta trốn thoát khỏi núi U Dân, quỷ cờ lệnh ngũ sắc, thì sẽ giải được phong ấn cứu huynh ra. Tuyệt đối đừng. Cô vốn là thú cưỡi của Lê Sơn lão mẫu, không bị phong ấn, chỉ vì phạm lỗi bị phạt. Hối lỗi ở đây 100 năm là có thể quay về thiên giới. Vài tháng nữa là hết 100 năm. Không thể làm trái ý trời. Nhưng huynh không trụ nổi mấy tháng nữa đâu. Đừng buồn. May mà có cô mới cho ta chút niềm vui trong 100 năm đau khổ này. Dân Quan, ngàn sao ngân hà tựa cánh bườm căng, tuyết phủ đê dài trắng xóa trong phút chốc. Hứa với ta, dù sau này không có ta, cô cũng phải sống tiếp thật tốt. Đừng. Ta nhất định sẽ nghĩ cách cứu huynh ra. Vô ích thôi. Trên đời này chỉ một người cứu được ta. Ai? Chiến thần Trường Sinh. Trường Sinh. Dân Quan, nói ta biết, tại sao chỉ mỗi Trường Sinh cứu được huynh? Đi tìm Trường Sinh. Bắc Du Ký, tiên hồn hạ phàm. Nơi này có ma khí, mọi người cẩn thận. Bày trận.
Chúng ta đã xâm nhập phạm vi núi U Chân. Mấy dặm quanh đây chỉ cần có mùi máu là sẽ khiến chúng tụ lại cuốn người vào. Nghe nói đây là chỗ ở của ma tộc. Tuy đã bị phong ấn, nhưng oán khí vẫn sinh sôi. Hơn nữa họ cũng từng là tướng sĩ như chúng ta. Vì nhiễm ma khí nên bị phong ấn. Im miệng. Đó chỉ là lời bậy bạ của kẻ khác. Người của nước Cao Khuê ta quyết không làm ra chuyện này. Điện hạ, phần cầm biến động, ắt có yêu nghiệt. Bị oán khí núi U Chân chém bị thương, vết thương cả năm không lành. Tại sao hắn lại hồi phục như thường chỉ trong nháy mắt? Tình Tuyết, Tình Tuyết, có phải cô tìm được Trường Sinh? Trường Sinh, Chân Quang. Cô tỉnh rồi. Đây là đâu? Nơi đây là cung Trường Hàn. Trước nay điện hạ không cho nữ nhân lại gần, nói ta biết cô là ai. Còn cô là ai? Ta là chưởng sự điện Trường Sinh. Vậy nên là chiến thần điện hạ cứu cô về. Chiến thần? Đúng, chiến thần Trường Sinh. Chỉ một người cứu được ta. Chiến thần Trường Sinh. Chiến thần Trường Sinh. Chiến thần Trường Sinh, ngài ấy ở đâu? Phụ hoàng, nói, chuyện là thế nào? Ta muốn nghe con giải thích. Nhi thần cũng không biết tại sao không thể giải thích. Để phụ hoàng xem vết thương của con. Còn đau không? Đường đường là chiến thần cả nước Cao Khuê kính ngưỡng, bị đâm xuyên tim mà không chết. Lời đồn đại yêu ma nổi khắp nơi. Thái tử nước Cao Khuê đã thành ma. Nói, có bao nhiêu tướng lĩnh đi cùng con? Con và nước Vạn Phương chiến đấu ác liệt ở Ải La Hồ. Sau khi đại thắng thì kỵ binh đi trước, con và người của quân Xích Diễm chặn hậu, bị địch phục kích. Chỉ còn mười mấy người phá vòng dây. Giết! Phụ hoàng, đây là lỗi của Nhi thần. Nhi thần xin chết để chứng minh thân phận với người đời, không thể hy sinh tính mạng tướng sĩ vô tội. Con mà chết thì lời đồn sẽ thành thật. Chẳng lẽ thanh danh còn quan trọng hơn tính mạng tướng sĩ sao? Chẳng lẽ phải hy sinh thanh danh, cơ nghiệp ngàn năm của nước Cao Khuê? Phụ hoàng, nơi phố chợ đồn rằng địa phận núi U Dân không chỉ phong ấn người của ma tộc, mà còn có tướng sĩ chinh chiến của triều ta. Vì vài người trong số họ nhiễm ma tính, nên tổ tiên đã dứt bỏ họ, mượn danh ban thưởng đất phong, phong ấn họ trong núi U Dân. Con tin không? Nhi thần không tin.
Người ma tộc chết không đáng tiếc. Con vừa khải hoàng về triều, ngày mai ta sẽ phong thưởng. Con đi đi. Ta muốn đi tìm chiến thần Trường Sinh. Điện hạ dặn không được ngài cho phép. Cô không được rời tẩm điện. Ta cứ muốn tra xem các người ai cản được. Cô... Điện hạ. Ngài là chiến thần Trường Sinh. Ngài cứu ta về sao? Phải. Đa tạ. Tại sao Phần Cầm muốn giết cô ấy? Lẽ nào cô ấy là ma tộc? Rốt cuộc cô là ai? Rốt cuộc cô có quan hệ gì với ma tộc? Gì cơ? Phần Cầm là bội kiếm của võ thần thượng cổ, trảm yêu trừ tà. Ta chỉ là con linh thú bình thường, tu luyện thành người, sao lại yêu tà được? Linh thú bình thường sao có thể ra vào núi U Chân? Cô biết đó là nơi nào không? Núi U Chân? Ta hoàn toàn không biết đó là đâu. Ta chỉ đi nhầm vào đó, bắt gặp các người đang chém giết. Đi nhầm. Xem ra cô chưa thấy quan tài chưa đổ lệ. Cô tưởng ta đưa cô từ núi U Chân về để làm gì? Nói, rốt cuộc cô là ai? Tại sao lại xuất hiện ở núi U Chân? Rốt cuộc cô có quan hệ gì với ma tộc? Không có quan hệ gì. Bọn ma tộc khát máu giết người. Nếu cô không liên quan đến chúng, thì sao không bị quán khí ở núi U Chân đả thương? Người làm điều ác thì khác gì ma đâu. Dựa vào đâu mà nhốt ma ở địa ngục vô gián? Nói vậy cô thừa nhận là có liên quan đến ma tộc. Vậy thì đừng trách ta. Ta thừa nhận mình liên quan đến ma tộc hồi nào? Rốt cuộc cô là ai? Ta rất thích cảm giác ở dưới nước. Dân Quang. Dân Quang. Ông cũng sống chật chật lắm nhỉ? Thân nơi địa ngục vô gián, không linh hồn nào sống tốt cả. Nói ta biết, tại sao? Tại sao? Ta cũng muốn biết lý do, nhưng không ai cho ta câu trả lời. Nếu ta là con trai ông, sao ông nhẫn tâm đối xử với ta như vậy được? Linh khí của ta sắp tiêu tan. Trước khi ta chết, hãy cho ta biết rốt cuộc ta là ai? Vì sao ông để ta sống trong đau khổ suốt 100 năm? Thân xác đau đớn nhừ nào,
thì hận thù sâu nặng giường đó. Xem ra ma khí đã vào đầu ông, trời cũng không cứu nổi. Trời là cái thá gì? Hắn tưởng mình có thể nắm giữ mọi số mệnh. Ta lại cứ muốn đấu một ván với trời. Hai ta đều là thứ nhờ nhớp dưới kênh mương. Đấu thế nào? Hôm nay ông tới đây vì muốn giết ta. Lúc ông hồn phi phách tán nhỉ? Chết quá dễ dàng. Ta muốn người sống không bằng chết. Điện hạ, giao cho ta đi. Lùi đi. Đừng giờ dịch nữa. Ngài sao vậy? Không liên quan đến cô. Ta nghe nói chiến thần bị đâm xuyên tim mà không chết, đã thành yêu ma. Không lẽ lời đồn là thật? Nghe nói. Cô nghe được từ đâu? Nghe mấy tiểu cung nữ nói. Cô tin không? Tại sao ta phải tin? Hắn là ai? Ai? Kẻ tên Dân Quang. Đem lên. Thay vào. Cô có biết nam nữ khác biệt? Nam nữ khác biệt là sao? Quân thượng, ngài truyền hết linh lực cho điện hạ. Vậy còn ngài? Vận hạn của ta sắp đến. Chết không đáng tiếc. Nhưng dù là vậy, điện hạ cũng không thể ra khỏi núi U Dân. Phong ấn ngũ hành của Thiên Sơn chân nhân giam được ma tộc, chứ không thể phong ấn thần tộc. Dân Quang không phải con trai ta. Thiên đế hạ phàm lịch kiếp, ta đã sử dụng cấm thuật giam tinh hồn hắn ở núi U Dân. Luồng tinh hồn này là điện hạ. Ta nhốt hắn trong lòng giam, ngày ngày chịu khổ, là vì muốn nỗi hận của hắn ăn sâu vào xương tủy, ngày sau trả thù cho chúng ta. Ngài bắt hắn mỗi ngày đều phải nhớ Trường Sinh là kẻ thù của hắn. Chẳng lẽ ta cũng sau đó mới biết luồng tinh hồn còn lại của thiên đế vẫn còn ở nhân gian. Đó chính là chiến thần Trường Sinh. Chiến thần. Nên ta muốn chúng tàn sát lẫn nhau, hủy diệt ở nơi đất trời bất công này. Ta phải chờ bằng được Dân Quang. Ta phải chờ hắn xông ra khỏi kết giới, dẫn dắt các tướng sĩ sang bằng nhân gian.
Ngươi là ai? Sao lại muốn tìm ta? Vì ngươi là độc đinh của Ôn Trường Phong. Ngươi muốn làm gì? Nghe nói trong ngũ đại tiên môn, kết giới của chúng pháp tiên môn khó phá nhất. Ta muốn đi đường tắt. Phần Cầm cứ kêu khóc mãi. Có phải điện hạ thấy cô nương này bất thường không? Mỗi lần đến gần cô ấy, lòng ngực ta lại nhói đau. Có lẽ cô ấy liên quan đến chuyện là ta moi tim lại không chết. Có lẽ điện hạ là tiên nhân giáng trần, nên trái tim thất khiếu khác người thường. Điện hạ cần gì để tâm mấy lời đàm tiếu yêu tà kia? Người đời tin, phụ hoàng cũng tin. Đây là linh thú để cưỡi của Lê Sơn lão mẫu. Dân, mấy ngày nay Lê Sơn lão mẫu đang ở thiên cung nghe Linh Bảo Thiên Tôn thuyết pháp. Tại sao nó ở đây? Chắc do hôm đó điện hạ nói nó toàn thân trắng toát. Rất nhiều linh thú ở thiên cung đều kém sắc hơn nó. Trà nguội rồi. Vậy ta đi rót thêm cho điện hạ. Điện hạ cũng là người đặc biệt, không đi nghe pháp mà lại ở đây vẽ tranh. Lời trăng đạo pháp, lúc làm lại là chuyện khác. Bài thơ điện hạ viết có tên ta. Ngàn sao ngân hà tự cánh bườm căng, tuyết phủ đê dài trắng xóa trong phút chốc. Ta xuất chinh chưa tới nửa tháng, không ngờ linh lực của điện hạ lại tăng lên. Làm bừa, suýt là làm linh thú bị thương. Sao điện hạ che chở cho linh thú này đến thế? Nó là linh thú để cưỡi của Lê Sơn lão mẫu. Ngươi mà làm nó bị thương, Lê Sơn lão mẫu ắt không bỏ qua cho đâu. Người trong mơ sao lại giống chiến thần Trường Sinh đến thế? Lẽ nào mình quen biết gì với Trường Sinh? Từ nhỏ người đã thích Phần Cầm, cứ xin ta mãi. Sao hôm nay lại không mở miệng? Quý thay điện hạ còn nhớ tình cảm lúc nhỏ. Vậy ngài nên tặng thẳng cho ta. Phần Cầm là kiếm của võ thần thượng cổ, trên chém yêu tà, dưới trừ gian ác. Nếu người muốn đeo kiếm này thì phải chinh chiến cho nhân gian đất trời. Nói đi, chuyện gì? Ma tộc nhiễu loạn nhân gian, khổ không nói hết. Thiên Sơn chân nhân dân tấu xin thiên giới trợ giúp. Mà tướng cầm kiếm này ắt sẽ trừ ma cho nhân gian, lấy đó chúc mừng điện hạ xưng đế. Thiên đế,
Sao ngài lại đối xử với ta như vậy? Sao ngài lại đối xử với ta như vậy? Dân Quang, giờ huynh sao rồi? Trường Sinh giam ta ở đây. Ta nghịch thiên ra khỏi cốc, hao tổn một nửa linh lực, lại bị phần cầm đả thương. Ta phải làm sao mới cứu được huynh? Tinh Tuyết, ta đã rời khỏi địa ngục núi U Dân, hiện đang lấy thân phận là ôn công tử của chúng pháp tiên môn. Cô tiếp tục ở lại cạnh chiến thần đi. Nương tử, ta về rồi. Sao nàng không tắt đèn? Nương tử, nương tử. Ngươi muốn làm gì? Ta muốn ngươi đâm xuyên tim của Trường Sinh trước mặt mọi người, và để người thiên hạ đều biết chiến thần các người kính ngưỡng là yêu. Đừng hòng. Bệ hạ, đêm qua chưởng môn Cố Trường Đình của Ngọc Thanh Môn bị giết, cờ Cận Lam bị đoạt. Chẳng lẽ có kẻ muốn đoạt cờ Ngũ Sắc, giải trừ phong ấn ma tộc? Nếu mở phong ấn ma tộc thì sẽ lại có một kiếp nạn cho loài người. Các Ái Khanh có cách gì hay? Phụ hoàng, con là chiến thần, có trách nhiệm bảo vệ nước Ca Khuê. Xin được điều tra chuyện này, ắt sẽ tìm ra. Cô theo điện hạ tới đây rốt cuộc có ý đồ gì? Là điện hạ các người đưa ta tới. Cô tỏa ra tiên khí, không phải người phàm, lại có thêm chút ma khí. Cô tưởng giấu được điện hạ thì có thể giấu được ta sao? Cô lo lắng cho chiến thần như vậy, có phải là thích ngày ấy? Cô... Không ai được tổn hại điện hạ. Không hay rồi, không hay rồi. Sao vậy? Trên đại điện chiến thần bị Yên Lâm đâm xuyên tim không chết. Bệ hạ tin rằng chiến thần thành yêu ma, giải chiến thần vào thiên lao chờ xử tử. Lần trước ngài cứu ta một mạng, lần này ta tới trả ân tình. Đi không? Chưa được minh quang, ta không đi. Vậy ngài chờ chết oan ở đây đi. Sao con người ngài cố chấp thế hả? Không phải người phàm các người có câu núi xanh còn đó, không sợ thiếu củi đốt à? Nếu muốn rửa oan thì không thể ngồi đây chờ chết uổng. Mau đi. Mau. Ngươi là ai? Sao mà vào được tiên môn ta? Đây là lệnh bài của con trai ta. Ngươi đã làm gì nó? Thuật khống chế tâm trí. Ôn Chưởng Môn quả nhiên học nhiều hiểu rộng. Ma tộc từng dùng thuật khống chế tâm trí, đoạt mất linh thức của vô số người tu hành. Sao ta lại không biết thuật pháp tà ác mạnh mẽ này được? Nhưng ma tộc đã diệt vong từ lâu. Rốt cuộc ngươi là ai? Ma tộc không còn,
Nhưng minh tộc ta vẫn còn sống. Ngươi là người minh tộc. Cờ lệnh ngũ sắc chưa bị hủy, ngươi làm sao bước ra khỏi phong ấn? Vạn vật thế gian tương sinh tương khắc. Ôn Chữ Môn, không cần biết nhiều vậy. Đi, nói với đệ tử Tiên Môn, ta là công tử của chúng pháp Tiên Môn. Còn Ôn Trường Phong bị chiến thần Trường Sinh giết moi tim. Trường Sinh là yêu, phải lấy tim bù tim. Ốc truyền âm là của ta. Vì sao cô cứ không mặc xiêm y tử tế? Ta mặc. Rốt cuộc khi nào cô mới cho ta biết thân phận của cô? Thật ra ta là linh thú bên cạnh Ôn công tử, thiếu chủ chúng pháp Tiên Môn. Từ nhỏ đã ở núi Côn Lôn với ngài ấy. Ta có nghe nói Ôn Trường Phong có một độc đinh học nghề ở núi Côn Lôn. Vậy tại sao cô lại xuất hiện ở núi U Dân? Các chủ nhà ta bận việc đột xuất, bảo ta về chúng pháp Tiên Môn trước, đi ngang núi U Dân. Nào ngờ ta không đủ linh lực, vừa định chạy trốn thì gặp ngài đấy. Đã vậy, sao không nói sớm? Ta không muốn để Ôn công tử nghĩ ta vô dụng thế. Đừng hòng gạt ta. Người cô có khí của ma tộc, không thì Phần Cầm đã không có hành động là. Tộc nhân Thừa Hoàng ta từng bị ma tộc nô dịch. Trong đại chiến người và ma, tổ tiên ta khó lắm mới dốc hết sức giữ được huyết mạch. Nhưng xương máu đã nhiễm ma khí. Cơ mà khi ta còn nhỏ, Ôn công tử đã cứu ta. Cô mang ta đến tận bây giờ. Điều cô nói đều là thật chứ? Giờ bọn ta đang ở dưới núi chúng pháp Tiên Môn. Nếu ngài không tin thì có thể lên núi hỏi. Chiến thần, mau qua ngủ thôi. Muốn qua đây ngủ chung không? Trước đây cô cũng ngủ chung đệm với công tử nhà cô sao? Tất nhiên. Ta là linh thú. Huynh ấy thường ôm ta ngủ lắm. Không biết xấu hổ. Ngài đang nói gì thế? Có muốn lên ngủ chung không? Không. Quân tử hành động đúng mực, tuân thủ lễ nghĩa, sao có thể chung giường với nữ tử lạ? Ta cứu ngài khỏi thiên lao, có phải người lạ đâu chứ? Sau này đừng tùy tiện chung giường với nam tử. Ôn Trường Phong, Trường Sinh, người giết trưởng môn ta, đừng hòng rời khỏi chúng pháp Tiên Môn. Giờ ai cũng biết ngươi là yêu ma giết người moi tim để duy trì tấm thân bất tử. Ngươi là đệ tử Tiên Môn, sao lại tin lời đồn này? Ta chỉ tin sự thật mình thấy.
Đôi khi những điều ngươi nghe và thấy chưa hẳn là toàn bộ sự thật. Vậy mà ngươi lại chỉ dựa vào thứ mình nghe, tống minh tộc ta vào địa ngục đen tối. Trường Sinh, hàng ngày ta sống trong bóng tối, đau khổ hết trăm năm. Ta cũng phải cho ngươi nếm mùi cầu cứu chẳng ai chịu giúp. Tinh Tuyết, Dân Quang, là huynh sao? Lần trước huynh truyền âm bảo ta tiếp cận Trường Sinh, lấy sự tin tưởng từ hắn, và hắn đã tin ta là linh thú của Ôn công tử chúng pháp tiên môn rồi. Tốt lắm. Rốt cuộc huynh có quan hệ gì với Trường Sinh? Hắn là nguồn cơn vận mệnh của ta. Ta phải làm gì mới giúp được huynh? Dân Quang, Dân Quang. Ta đã mua lương khô ở chợ. Sao ngài nhìn ta? Chiến thần cũng bị thương. Người của chúng pháp tiên môn hiểu lầm khá nhiều về ta. Nếu ta đánh trả, chỉ sẽ làm mâu thuẫn leo thang. Nên ngài mặc cho họ đánh. Phải. Chiến thần cũng bị thương, cũng bị cảnh lao tù, cũng bị mọi người phỉ nhổ. Sau này cũng có thể sẽ chết. Ngài có năng lực tự chữa lành vết thương, mà sao vẫn chảy máu? Sao cô biết? Ngày hôm đó ngoài núi U Dân, khi ngài cứu ta, ta đã nhìn thấy. Nên cô cho rằng ta là yêu ma. Không hiểu sao dạo này ta tức ngực mãi, năng lực tự chữa lành ngày càng yếu. Ta tin ngài. Ôn Trường Phong bị giết, công tử nhà cô không rõ tung tích. Tại sao cô không sốt ruột? Người của Ngũ Đại Tiên Môn đều hiểu lầm ta, giết trưởng môn của họ, đang truy sát ta. Chúng ta chia hai ngã từ đây đi. Ngài định đi đâu? Núi U Dân. Người lấy được cờ lệnh đều phải tới núi U Dân giải phong ấn. Người của ma tộc tội ác cùng cực vậy thật sao? Có vẻ cô rất đồng cảm với ma tộc. Ta chỉ nghĩ tới tộc nhân của mình. Họ cũng từng nhiễm ma khí. Trường Sinh bị người phe mình đuổi giết, cảm giác này không dễ chịu nhỉ?
Tham kiến công tử. Công tử, ngươi là con trai Ôn Trường Phong. Ngũ đại tiên môn gặp nạn, ta tin chắc chắn không phải do chiến thần làm. Công tử, đệ tử tận mắt thấy trưởng môn chết dưới chân chiến thần. Ta tin vào nhân phẩm của chiến thần. Chiến thần dự định thế nào? Tiếp tục tra xét kẻ giết hại ngũ đại tiên môn. Còn hai người, gia phụ bị giết hại, trong phái còn nhiều việc chờ ta về xử lý. Hôm nay bọn ta sẽ về. Vậy chúng ta từ biệt tại đây. Chiến thần, nếu ma tộc phá được phong ấn, ngài sẽ làm sao? Dùng mạng sống bảo vệ. Ôn công tử, chuyện gì? Xin nén đau thương. Cô đang nghĩ gì vậy? Trường Dân Quang, lần trước ta hỏi Trường Sinh cứu huynh ra thế nào, mà huynh không trả lời. Huynh làm sao trốn khỏi núi U Dân? Minh Dương tiêu hao hết linh lực đưa ta ra. Tại sao ông ta thả huynh ra? Cuộc đời ta có lẽ là một dấu chấm hỏi. Ngũ đại chưởng môn bị giết bởi thuật khống chế tâm trí. Có phải huynh làm không? Ừ. Tại sao huynh đổ tội cho Trường Sinh? Cô rất để ý hắn. Trường Sinh không phải người xấu. Vậy cô nghĩ người của Minh tộc ta đều là ma sao? Tuy người của Minh tộc tính tình hơi quá lạ, nhưng họ không hề có ma tính. Chỉ vì mọi người sống lâu ngày trong chứng khí. Chứng khí ngấm vào tủy, làm người ta mất lý trí. Nhưng họ lại phong ấn chúng ta ở núi U Dân hàng trăm năm. Bất kể tộc nhân là đứa bé mới sinh hay người già, đều bị ma khí chứng khí thâm nhập. Họ đã làm gì sai? Nhưng người ngoài chỉ định nghĩa chúng ta là ma tộc, giết người uống máu, tội ác tày trời, nên Quỳnh muốn trả thù họ. Nhưng Trường Sinh vô tội mà. Từ khi ta sinh ra đã bị phụ quân giam ở địa lao trăm năm, ngày ngày chịu nỗi đau đinh vệ hồn khoan tim. Ta cũng vô tội mà. Nhưng nỗi khổ thế gian không phải cô thốt ra hai chữ vô tội đơn giản kia là phủ sạch được. Giờ chúng ta đã thoát khỏi ma tộc, huynh không phải chịu những nỗi khổ đó nữa rồi. Sao phụ quân chịu tha cho ta dễ thế? Giết Trường Sinh là giải cứu được ngàn vạn người Minh tộc. Không giết Trường Sinh là ta phải về địa ngục tiếp tục chịu hình phạt. Nhưng Trường Sinh là chiến thần, không ai địch nổi. Ai giết được ngài ấy? Giết Trường Sinh trước tiên phải lấy trái tim Ngọc Minh. Lấy trái tim Ngọc Minh? Ai lấy được trái tim Ngọc Minh của chiến thần chứ? Nếu cô muốn làm thì sẽ làm được. Vì ta, cô bằng lòng không? Ta không biết, nhưng ta không muốn tổn thương bất cứ người vô tội nào. Được, ta không ép cô. Quân thường, Dân Quang sao rồi? Ta dùng gương chúng sinh nhìn thấy điện hạ giết trưởng môn ngũ đại tiên môn.
Chỉ cần hắn đem theo mối hận 100 năm thì thiên đế, hoàng đế, chúng sẽ nếm được nỗi khổ tù đầy. Trường Sinh, nếu không nhờ ta cảnh giác thì đã bị 2 tên ma nhân các người gạt rồi. Trường Sinh, là ta muốn giết ngươi, không liên quan đến Tinh Tuyết. Yêu ma minh tộc đều phải diệt cỏ tận gốc. Dân Quang, Dân Quang sao rồi? Không sao, chúng ta về Minh tộc. Minh Dương chắc chắn sẽ chữa khỏi cho huynh. Tình Tuyết, không cần. Cả đời này ta không muốn về lại địa ngục đen tối đó nữa. Ngày nào ta cũng mong mỏi ánh sáng. Bây giờ cuối cùng ta cũng có thể đến một nơi mà ta muốn đến. Tại sao cả đời Dân Quang sống khốn khổ như thế? Tại sao ngài lại đối xử với huynh ấy như vậy? Hắn giết trưởng môn Ngũ Đại Tiên Môn, đổ tội cho ta, tội ác cùng cực. Đó là vì ngài sinh ra đã ở tích trên cao. Ngài không biết sự hèn mọn, đau khổ của huynh ấy, càng không biết huynh ấy sống trong một địa ngục thế nào. Ta chỉ biết chính tà, không đội trời chung, diệt trừ ma tộc là sứ mệnh cả đời của chiến thần này. Dân Quang, ngươi là ai? Hương Nương. Tại sao cô đã thương họ? Trên trời hay nhân gian, Hương Nương vẫn luôn theo gót Điện Hạ. Ta không cho phép bất kỳ ai tổn thương ngài. Cô đang nói gì? Điện Hạ, Tinh Tuyết là người sẽ hại chết ngài. Điện Hạ. Dân Quang, huynh đừng đi, đừng bỏ lại mình ta. Dân Quang, Dân Quang, huynh đừng đi, đừng bỏ lại mình ta. Dân Quang, Dân Quang, Dân Quang, huynh tỉnh lại đi. Dân Quang, Dân Quang, Dân Quang, Dân Quang, Dân Quang. Tinh Tuyết, Tinh Tuyết, Tinh Tuyết. Ông là ai? Ngài muốn cứu cô ấy không? Chỉ cần ngài dùng nửa trái tim Ngọc Minh là cứu được cô ấy. Minh Dương, đây là điều ông muốn sao?
Vì ngài mà Tinh Tuyết bị Lê Sơn lão mẫu trách phạt, xóa bỏ ký ức, dứt vào núi U Chân 100 năm. Thiên đế, ngài có biết không, dị thú quý hiếm ở Lê Sơn nhiều không kể xiết. Từ nhỏ ta đã là con thú tầm thường nhất. Hôm đó ở bữa tiệc của chúng tiên, ngài khen ta đẹp hơn linh thú thiên cung, là ta đã phải lòng ngài. Lê Sơn lão mẫu tặng ta cho cung dương mẫu. 100 năm nay mỗi ngày ta đều đến bầu bạn cùng ngài. Ngài có từng động lòng với ta không? Khi ta còn là thái tử, từng có tình duyên 3 ngày với cô. Từ sau 3 ngày đó, ta là thiên đế thì không thể động lòng với cô nữa. Ngài không dám đối mặt với trái tim mình. Ta lại chẳng biết, ma khí không thể nào tịnh quá, chỉ khiến nó càng thêm xâm chiếm lòng người. Ta đã hại Trảm Thương, hại hàng vạn tướng sĩ nhân gian. Hận sai khó sửa, âu cũng là số mệnh. Đã là số mệnh thì không nên để mình Trảm Thương gánh chịu. Thiên đế, nếu biết thế, ta thà rằng mình không phải thiên đế. Tư lục, ở lục giới, mặc dù số mệnh đã định sẵn, nhưng ta muốn nếm trải 8 nỗi khổ nhân gian. Thiên đế, 2 luồng tinh hồn của ngài hạ phàm lịch kiếp, Dân Hoàng bị Trảm Thương bắt được, giam trong địa ngục U Dân, chịu nỗi đau rút xương 100 năm. Trảm Thương muốn 2 người tàn sát lẫn nhau, tự quỷ nguyên thần, không thể về lại thân xác cũ nữa. Dân Hoàng, ta vốn là một con linh thú. Ngài đưa ta về bằng cách nào? Nhặt được cô từ một góc tối. Ngàn sao ngân hà tựa cánh bườm căng, tuyết phủ đê dài trắng xóa trong phút chốc. Bài thơ này hình như có tên ta. Tinh Tuyết, dù ta biết nàng giả vờ quên tất cả là để trả thù cho Dân Hoàng, nhưng ta vẫn mong nàng ở lại bên ta. Điện hạ, điện hạ, bệ hạ. Phụ hoàng, phụ hoàng. Hôm đó trên đại điện, con bị đâm xuyên tim không chết ở trước mặt mọi người.
để bịt miệng bàn dân thiên hạ mà cha nhốt con vào nhà lao. Mong con hiểu cho nỗi khổ tâm của phụ hoàng. Tuy con là chiến thần, nhưng cũng là con trai ta. Những năm qua, ta không bao giờ gần gũi con, là vì sợ họ nhìn ra điểm yếu của ta. Ta không thể lấy cả nước Ca Khuê ra mạo hiểm. Nhi thần hiểu. Nhưng con luôn tưởng rằng ta tàn bạo bất nhân, phải không? Hàng trăm năm trước, ma tộc không ngừng quấy nhiễu, nhân gian hỗn loạn. Thiên đế cử Nam Thành tướng lĩnh Trảm Thương, thống lĩnh 10 vạn tinh binh nước Ca Khuê tiêu diệt ma tộc. Thế nhưng ma tộc chết mà không hết. Mỗi khi giết được một lính ma tộc là ma khí lại tản khắp nơi, giống như bệnh dịch. Cho đến khi khiến tất cả người Trảm Thương dẫn tới đều nhiễm ma khí. Lúc đó họ đã trở thành ma tộc mới. Tổ tiên sợ họ phản phệ, nên mượn danh phong thưởng giam giữ tất cả binh lính của Trảm Thương ở sơn cốc U Dân thuộc ma tộc, và tìm Thiên Sơn chân nhân gia cố phong ấn. Từ đây, họ không còn xuất hiện ở nước Ca Khuê. Nước Ca Khuê từ đó cũng mất hút, hình bóng 10 vạn tinh binh. Sơn cốc U Dân, ma khí hội tụ, bi thảm nhất trần gian. Vì danh dự nước Ca Khuê, ta không cho phép chuyện này bị lộ ra. Cứ xem như họ xả thân vì nước đi. Chờ sau này con kế thừa ngôi đế vương thì con sẽ hiểu. Phụ hoàng, đó không phải lỗi của người. Người không thể sống ở điện Lôi Dân, mỗi ngày chịu nỗi đau phong vũ lôi điện nữa. Phụ hoàng, cha sống ở đây là để chuộc tội cho nước Ca Khuê. Nhớ kỹ, không được có lòng dạ đàn bà. Phải giữ lấy danh dự nước Ca Khuê. Phụ hoàng, phụ hoàng. Trường Sinh, hai ta nên có một kết thúc rồi. Tướng sĩ Minh tộc ta cuối cùng đã được thấy ánh mặt trời. Trảm Thương,
Thiên đế, ngày tháng mày bày che mắt, ngươi sống thoải mái như thế, ngươi có thấy không? Địa ngục u dân được lập nên vì ngươi. Để mình ta chết thì có gì khó. Ngươi cũng từng là tướng sĩ thiên đình, gây họa cho nhân gian, tội nghiệp tày trời. Lòng người vốn ác, phải giết sạch. Ta sai gì? Ngươi hận mình ta, ta có thể cho ngươi câu trả lời. Đừng để thù hận dối gạt lòng mình. Ta muốn ngươi, muốn cả nhân gian được chôn cùng. Quân thượng, quân thượng, quân thượng. Nghe nói mai là ngày xuất chinh, ta thấy hơi không nỡ xa ngài. Ta thay tách trà nóng cho ngài. Được. Ta phải làm gì mới giúp được huynh? Giết Trường Sinh trước tiên, phải lấy trái tim Ngọc Minh. Ai lấy được trái tim Ngọc Minh của chiến thần chứ? Nếu cô muốn làm thì sẽ làm được. Tình Tuyết làm tốt lắm. Dân Quan, Dân Quan, Dân Quan huynh ở đâu? Tình Tuyết. Sau 3 tháng mùa xuân, hoa đậu mi sẽ nở. Nó là vẻ đẹp cuối xuân. Ta phụ nàng mấy trăm năm, nàng làm tốt lắm. Nàng không phụ Dân Quan.
Nàng nhìn rõ trái tim ta. Trường Sinh, xin lỗi. Cô đã làm gì ngài ấy? Ta giết ngài ấy. Sao cơ? Cô có biết để cứu cô, ngài ấy đã mất nửa trái tim Ngọc Minh không? Không có trái tim Ngọc Minh, ngài ấy không thể về thân xác tiên đế nữa. Ta muốn ngươi hận hắn. Ta muốn ngươi cùng ta diệt trừ hắn, biến thiên đường chốn nhân gian thành địa ngục u gián. Giết Trường Sinh trước tiên, phải lấy trái tim Ngọc Minh. Con thú nhỏ này sẽ giúp được ngươi. Thì ra Dân Quan luôn lợi dụng ta. Không phải vì Minh tộc, chỉ vì bản thân hắn. Ta xin cô, giết ta đi, báo thù cho Trường Sinh. Cô có sức mà ở đây khóc, chỉ bằng nghĩ cách bù đắp đi. Nhưng Trường Sinh đã chết rồi. Ngài ấy là chiến thần ở hạ giới, cũng là thiên đế, không dễ tan thành tro bụi như vậy. Gây rồi. Ma tộc ồ ạt xâm phạm, thề phải tàn sát bách tính ở nước Cao Khuê ta. Gì cơ? Ngươi còn sống. Chúng ta cùng là tinh hồn tiên đế hạ phàm. Quay đầu kịp lúc thì mọi thứ vẫn kịp. Quay đầu. Nỗi hận của ta dành cho ngươi đã nung nấu suốt 100 năm. Hôm nay hai ta chỉ có chấm dứt, không có đường để quay đầu. Nên ngươi lừa gạt tình cảm của Tinh Tuyết. Khi ta biết cô ấy là kiếp nạn hiến tim của ngươi, thì ta đã nghĩ xong xuôi tất cả. Ta muốn ngươi tan thành tro bụi ở nhân gian, không bao giờ về lại được thân xác cũ. Không thể về lại thân xác cũ thì ngươi cũng thế. Ta chịu đau đớn 100 năm trong địa ngục, chỉ muốn trả thù, không muốn về lại thân xác cũ.
Xem ra người mất trái tim Ngọc Minh, quả nhiên sắp phải tan thành tro bụi. Tinh Tuyết, Tinh Tuyết, Tinh Tuyết, Tinh Tuyết, Tinh Tuyết. Ngài dùng trái tim Ngọc Minh cứu ta, còn ta lại chỉ muốn chết vì dân oan. Không đáng. Ngươi tàn sát trưởng môn Ngũ Đại Tiên Môn, hại ta bị muôn người phỉ nhổ. Ngươi lợi dụng tình kiếp mấy trăm năm của ta và Tinh Tuyết để lấy trái tim Ngọc Minh của ta. Tinh Tuyết chết chính là kết quả mà ngươi trả thù. Trường Sinh, quốc chủ Ca Khuê phong ấn minh tộc ta 100 năm, khiến bọn ta phải sống trong địa ngục vô gián, cắn xé lẫn nhau, thảm không nói hết. Họ đều là tướng sĩ chiến đấu anh dũng cho nước Ca Khuê, nhưng lại có kết cục như vậy. Kể từ khi sinh ra, ta đã bị gông ở địa lao 100 năm, ngày ngày chịu đựng nỗi đau khoan tim. Dù có hủy diệt tất cả, ta cũng phải trả thù. Người nói đúng, mọi sai lầm rồi vẫn phải có người gánh chịu. Dù là thiên đế hay nước Ca Khuê, hãy để mình ta gánh chịu. Điện hạ, chiến thần. Trái tim Ngọc Minh, Tinh Tuyết là kiếp nạn hiến tim của ta. Nàng chết đi, trái tim Ngọc Minh mới trở về. Nên cô ấy không phải vì cứu ta, cô ấy chỉ muốn giúp ngươi. Trái tim Ngọc Minh có thể loại trừ mọi quán niệm, tà niệm trong thiên hạ. Hôm nay ta sẽ dùng trái tim này gánh vác mọi sai lầm. Đừng mà điện hạ, mất trái tim Ngọc Minh, ngài sẽ không thể trở lại thân xác trước kia nữa. Có thể trở lại thân xác trước kia hay không có gì quan trọng đâu. Sức một người xóa bỏ nỗi khổ của vạn người, đáng.
Đình đài, thủy cát, hàng trăm năm qua đã phiền cô mài mực cho ta. Được kề cận bệ hạ, hương nương cam nguyện. Không thể trở lại thân xác cũ làm thiên đế. Bệ hạ có hối hận không? Không. Dù cho vạn năm trên trời hay vài năm chống chánh ở nhân gian, đều vẫn phải yêu dân như con, không có gì khác. Đúng rồi, ta nghe Thượng Tiên nói Dân Quan dùng trái tim mình hồi sinh Ngũ Đại Chưởng Môn và Tinh Tuyết. Chỉ là phải chờ 100 năm nữa, Tinh Tuyết mới hồi phục hình người. Tham kiến bệ hạ. Miễn lễ. Tạ ơn bệ hạ. Chuyện ma tộc cuối cùng đã dẹp yên, là phúc của bách tính nước Ca Khuê ta. Không ngờ Dân Quan lại dùng trái tim mình để hồi sinh bọn ta. Lỗi của ai người đó gánh. Sau hôm nay, ta muốn chiếu cáo thiên hạ, trổ quan cho các tướng sĩ đã hy sinh mấy trăm năm trước. Bệ hạ anh minh. Ngàn sao ngân hà, tựa cánh buồm căng, tuyết phủ đê dài, trắng xóa trong phút chốc. Bờ đê đông mây đen che tầm mắt, mồ quan trầm lặng, trắng xóa vạn dặm trường. Tinh Tuyết, Dân Quan, kiếp này chúng ta đừng sai lầm nữa.战马席卷的沙城，鲜血刻画的站稳，让多少勇士离了魂，空等故人般泪痕。爱回顾历年往生人，心头只闻三生情缘里沉沦，有多少是错只生魂，生者为王定乾坤，江山变色，嗜血封存，落叶摇离纷纷，硝烟灼烧的红尘，残渣静默森森，情归何处无从问，人要却不共存，痛断肝肠的此生。三生情缘里沉沦，有多少是错只生魂，生者为王定乾坤，江山变色，嗜血封存，落叶摇离纷纷，硝烟灼烧的空城，
残渣静默森森，心归何处走人要却不共存，痛断肝肠的此生。落叶有理纷纷，硝烟灼烧的空城，残渣静默森森，心归何处走人要却不共存，痛断肝肠的此生。人要却不共存，痛断肝肠